Xin kính chào quý vị và các bạn đã đến với số thứ 6 của chương trình Tài chính quốc tế cuối tuần. Số tuần này chúng ta lại cùng đồng hành cùng ông Trần Khắc Minh, nhà tư vấn đầu tư tài chính độc lập. Vâng, xin chào quý vị và các bạn. Chúng ta sẽ bắt đầu chương trình Tài chính quốc tế cuối tuần số 6 bằng một câu hỏi rất thú vị và hiện nay đang gây tranh cãi rất náo nhiệt trên truyền thông toàn cầu. Đó là gần đây thị trường đang xôn xao về vấn đề đường cong lợi suất trái phiếu chính phủ ngắn hạn. Điển hình là trái phiếu 10 năm của Mỹ và cùng với nó là của Đức, của Pháp và một số nước kinh tế lớn nữa đồng loạt tăng mạnh và có độ dốc rất cao. Vậy thì nó có tác động như thế nào đến thị trường chứng khoán hay thị trường tài chính nói chung? Và chúng ta thấy rằng hiện tượng khi mà đường cong lợi suất bắt đầu, ở đây tôi nói là trái phiếu 10 năm Mỹ, khi bắt đầu chạm mức 1.5, chúng ta chứng kiến các thị trường chứng khoán của Mỹ như Dow Jones, S&P 500, Nasdaq ồ ạt bán rất mạnh. Chưa đến mức độ bán tháo kịch liệt nhưng nói chung là gây lo ngại với giới đầu tư chứng khoán. Vậy thì đường cong lợi tức trái phiếu có ý nghĩa như thế nào? Đường cong lợi tức trái phiếu đi lên trước tiên là thể hiện sự kỳ vọng của nhà đầu tư với một nền kinh tế mà phục hồi tốt hơn sẽ đi lên như hiện nay đối với cả thị trường Mỹ, và tất nhiên là ngược lại. Hiện tại đường cong trái phiếu ngắn hạn của Mỹ đi lên và ngày càng dốc hơn. Nó chứng tỏ kỳ vọng về nền kinh tế Mỹ sẽ phục hồi mạnh trong năm nay. Theo dự báo của Moody thì GDP của Mỹ sẽ tăng trưởng khoảng 6% trong năm 2021. Điều này cũng đồng nghĩa với lạm phát kỳ vọng sẽ tăng. Và tất nhiên kèm theo nó lãi suất ngắn hạn cũng có thể sẽ tăng nhằm kiểm soát lạm phát. Tại sao vậy? Đầu tiên là việc duy trì chính sách tiền tệ nới lỏng kéo dài cùng với việc Quốc hội Mỹ mới thông qua gói kích thích tài khóa 1.900 tỷ đô la Mỹ khiến cho kỳ vọng lạm phát tăng lên rất nhanh. Tất nhiên là cùng với đó là giá cả hàng hóa toàn cầu cũng đang tăng. Thêm vào đó, việc nới lỏng chính sách tiền tệ tài khóa và triển vọng tích cực của vaccine phòng chống COVID-19 cũng khiến cho kỳ vọng về sự phục hồi mạnh của nền kinh tế Mỹ trong thời gian tới. Nó làm cho tâm lý của các nhà đầu tư ưa thích rủi ro hơn, hay còn gọi là risk on. Đối với các nhà đầu tư thì trong thời điểm hiện tại, trái phiếu Mỹ cùng với vàng vốn là những tài sản trú ẩn an toàn được bán ra để chuyển số tiền đó đầu tư vào thị trường chứng khoán với kỳ vọng lợi nhuận cao hơn. Đó là những gì vắn tắt về vấn đề trái phiếu ngắn hạn với đường cong lợi tức tăng nhanh. Tất nhiên không hẳn là mọi sự chỉ đơn giản như vậy. Thị trường có những phản ứng tức thời ngắn hạn với cả kỳ vọng về lạm phát. Tuy nhiên sau lời trấn an của Fed thì đã bình tĩnh lại và chúng ta thấy chứng kiến cuối tuần là thị trường chứng khoán phục hồi
Và thậm chí chỉ số Dow Jones 30 của Mỹ lại đạt đỉnh cao mọi thời đại ở xấp xỉ 32.500 điểm. Đây là một số điểm chưa từng có trong lịch sử của chỉ số Dow Jones 30. Vì vậy, chúng ta cũng không cần phải quá lo lắng về vấn đề đường cong lợi suất của trái phiếu. Bởi vì theo như tôi đã dự báo từ số trước là khả năng trong năm nay lợi tức trái phiếu 10 năm của Mỹ có thể đạt 1.8 cho đến 2.0. Thậm chí có tổ chức còn dự báo là sẽ đạt 2.25%. Và như vậy chúng ta có thể suy nghĩ trước rằng Fed có thể trong quý 3 năm 2020 hoặc quý 4 năm 2020 sẽ bắt đầu ám chỉ đến vấn đề thắt chặt tiền tệ. Tất nhiên thắt chặt tiền tệ thì chưa hẳn là tăng ngay lãi suất. Tôi dự tính đợt tăng lãi suất đầu tiên của Fed có thể sẽ xảy ra vào cuối năm sau, tức là cuối năm 2022. Và trước mắt chúng ta vẫn chưa cần phải quá lo lắng về vấn đề đó. Chúng ta có thể thấy là hầu hết các dự báo mà ông đã đưa ra ở các số trước đều đã và đang trở thành hiện thực. Thậm chí khi gói stimulus 1.900 tỷ USD được Quốc hội Mỹ thông qua thì phản ứng của các thị trường tiền tệ, chứng khoán và hàng hóa cũng đã diễn ra gần như theo những cảnh báo của ông trước đó. Ông dựa vào các công cụ và kỹ năng nào để có thể đưa ra được những dự báo ngắn hạn và trung hạn đáng tin cậy như vậy ạ? Vâng, trong quá trình phân tích và tham gia thị trường tài chính thì tôi có nhận thấy rằng là tôi đã sử dụng một số công cụ cơ bản để dự báo. Đó là một là sử dụng tốt phân tích cơ bản kết hợp với cả phân tích kỹ thuật. Phân tích kỹ thuật cho người ta nhìn thấy một bức tranh cụ thể hơn, mang đủ các đặc tính về giá trị và thời gian, tức là price and timing của thị trường mà họ nghiên cứu phân tích. Đặc biệt khi sử dụng công cụ tính sóng Elliott để dự báo trung hạn và dài hạn thường cho kết quả có độ tin cậy trên 80%. Tất nhiên, ở đây chúng ta phải hiểu rằng là sử dụng sóng Elliott là đòi hỏi phải có kinh nghiệm và có va chạm rất là lâu trong thực tế thì mới có thể đưa ra được kết quả đáng tin cậy. Một ví dụ cụ thể như dự báo về giá dầu, tôi đã dự báo về giá dầu thô đầu năm 2014 và đầu năm 2015, cũng như là dự báo về nó năm 2017 cho đến năm 2020 đã được kiểm chứng rằng kết quả gần như chính xác. Thứ hai là dựa vào cơ sở dữ liệu cá nhân thu thập được trong nhiều năm, cũng như là kinh nghiệm được tích lũy qua nhiều năm phân tích để kinh doanh cũng như đầu tư trong thị trường tài chính. Thứ ba, một phần trực giác cá nhân khi tham gia thị trường tài chính gắn liền với sự thành công và thất bại trong quá trình trải qua nhiều năm liên tục. Với tôi là hơn 10 năm, 15 năm. Thứ tư, trong ngắn hạn thì chúng ta nên tính là từ 6 tháng đổ xuống. Trên 6 tháng cho đến 2 năm thì là trung hạn, còn trên 2 năm là dài hạn. Thường thì dự báo ngắn hạn sẽ có sai số cao hơn trung hạn vì thị trường dao động trong ngắn hạn khá là bất thường. Do vậy, các giá trị ngắn hạn có phần chênh lệch hơn so với cả dự báo. Ngày 11 tháng 3 vừa rồi đã diễn ra một cuộc họp giữa ECB. Liệu chúng ta có cần lưu ý gì về kinh tế khu vực Eurozone hay không ạ? Và ông có thay đổi gì về dự báo ở các số trước về đồng euro hay không? Vì sao lại như vậy ạ?
Trong tuần vừa qua thì chúng ta có lưu tâm đến cuộc họp của ECB vào ngày 11 tháng 3. Tuy nhiên, cuộc họp diễn ra không quá sóng gió bởi vì hầu hết các kết quả mà ECB thông báo đều đã được thị trường đón nhận và dự báo từ trước. Chỉ có một chút ngạc nhiên khi mà ECB tuyên bố đẩy nhanh tốc độ mua trái phiếu. Theo Chủ tịch ECB, thì quyết định này được thúc đẩy bởi sự gia tăng gần đây của lợi suất trái phiếu nói chung và lo ngại rằng lạm phát tổng có khả năng tăng trong những tháng tới. Đây là động thái nới rộng khoảng cách giữa ECB với Fed. Với Fed thì họ không coi việc tăng lợi suất trái phiếu và lạm phát là một vấn đề và họ coi đó là bình thường. Nhưng ECB thì coi trọng hơn. Cái này có thể là dung hòa ý kiến giữa Bộ Tài chính và Ngân hàng Trung ương Đức với các thành viên còn lại của ECB sau những tranh cãi nổ ra gần đây. Ngoài ra, điều này nó cũng xảy ra khi mà việc triển khai vaccine tại Eurozone gặp nhiều trở ngại do sự chậm trễ trong phân phối và những lo ngại mới về vaccine của AstraZeneca. Thậm chí có một số quốc gia đã phải tạm ngừng tiêm vaccine do lo ngại về nguy cơ đông máu tăng lên. Sau khi quyết định của ECB được công bố thì Eurozone chứng kiến đồng euro giao dịch giảm điểm một chút, chứ cũng không hẳn là giảm quá mạnh so với mức tăng chung của nó đối với đồng đô la Mỹ. ECB đã nâng dự báo GDP và lạm phát cho năm nay và năm sau. Năm nay họ kỳ vọng nền kinh tế sẽ mở rộng 4% hoặc hơn, lạm phát sẽ tăng vào khoảng 1,5%. Trong khi ECB dự kiến CPI hàng năm sẽ dao động khoảng 1,5-1,6%. Họ cho biết lạm phát có thể tăng lên 2% hoặc hơn trên cơ sở ngắn hạn, và cho đến nay thì khu vực đồng tiền chung châu Âu đã có được đà phục hồi và họ tiếp tục kỳ vọng là tỷ giá giữa đồng euro với đồng đô la Mỹ sẽ vẫn yếu, đặc biệt nếu như lợi suất trái phiếu của trái phiếu chính phủ Mỹ tiếp tục tăng. Đó là nội dung chính của cuộc họp ECB tuần qua, và chúng ta thấy rằng nó không ảnh hưởng lớn đến dự báo của tôi về đồng euro. Tôi vẫn giữ nguyên dự báo trong vòng 3 năm euro so với đô la Mỹ có thể đạt được 1.8 cho đến thậm chí là 2 chấm, tức là gấp đôi đồng đô la Mỹ. Xin chào các bạn. Chúng ta sẽ gặp lại nhau trong số 7 tiếp theo. Và ngày mai sẽ là một ngày khác. Vâng, xin cảm ơn ông đã chia sẻ những phân tích cũng như là đánh giá cùng khán giả. Và xin quý vị và các bạn hãy cùng dõi theo số thứ 7 của Tài chính quốc tế cuối tuần lần tới và thứ 2 tuần sau để chúng ta có thể tiếp tục cùng theo dõi cũng như là phân tích những xu hướng tiếp theo của thị trường tài chính thế giới nhé. Xin cảm ơn các bạn. Chúng tôi xin vui mừng thông báo với quý vị về một sự cải tiến nho nhỏ của chương trình Tài chính quốc tế. Kể từ các số tiếp theo, chúng tôi sẽ dành một khoảng đặc biệt cuối mỗi video để trả lời câu hỏi thắc mắc từ các quý vị khán giả. Các bạn có thể đưa ra những câu hỏi, chủ đề mà các bạn quan tâm ngay dưới phần comment video hoặc trên trang Facebook của ông Trần Khắc Minh. Ngoài ra,
Hòm thư trần khắc minh.tcqt@gmail.com cũng luôn hoạt động để nhận những thắc mắc đến từ các bạn. Những câu hỏi chủ đề được đề xuất bởi các bạn sẽ được ông Trần Khắc Minh giải đáp trong các số tài chính quốc tế tiếp theo. Nếu quý vị quan tâm và muốn được cập nhật, theo dõi những tin tức mới nhất từ chúng tôi, xin mời quý vị hãy bấm vào đăng ký theo dõi kênh YouTube Trần Khắc Minh, bấm subscribe và chọn. Sau khi đăng ký theo dõi kênh, các bạn hãy nhớ bấm vào biểu tượng hình chuông ngay cạnh nút đăng ký theo dõi, chọn thông báo cho tất cả để sau đó YouTube sẽ gửi cho các bạn những tin nhắn cập nhật ngay khi mà chúng tôi đăng những video cũng như là tin tức mới. Xin cảm ơn các bạn và hẹn gặp lại các bạn vào số tiếp theo của Tài chính quốc tế cuối tuần.